Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách muối dưa gang sao cho nó giòn, vàng óng, mặn vừa phải, có vị chua thanh, không có bị đắng, không có bị lớp ván ở trên mặt, không có bị kháng, không có mùi hôi của dưa khú và không bị mềm nhũn, cũng không có bị đục nước và đặc biệt là không có xài nhiều muối. Bạn thấy quá nhiều cái không? Bởi vì mình search trên Google mình thấy có nhiều người làm bị những cái trường hợp như vậy. Mình ra công thức này để chữa trị những cái bệnh thường gặp của dưa gang khi muối. Dưa gang á, thường trước tiên á, là bị đắng. Vì sao bị đắng? Nếu muốn khỏi bị đắng thì bạn phải lựa cái dưa nào không bị đắng khi chưa muối. Nên lựa cái dưa mà vừa còn cứng, chưa chín mềm. Nếu mà mình thử cái đầu cụm của nó bị đắng thì mình cắt cái phần đó đi và mình chà cho nó ra cái nhựa đó gọi là cái chữ là cucurbitacin, tức là cái loại mà hóa chất nó tự tiết ra để mà tự vệ chống những cái loại mà côn trùng cắn phá nó. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cái cách của mình làm. Việc lựa dưa nếu mà chín á, thì nó mềm, làm ra nó không có bảo đảm, cho nên dưa chín thì mình đi ăn sống, còn dưa sống thì mình đem muối dưa. Mình sẽ xài là 2 kg dưa gang. Dưa gang cái tên nó là Oriental Pickling Melon. Thì mình cắt đôi nó ra và mình cạo cái ruột nó ra, nhưng mình dùng cái muỗng này nó không có bén, mình sợ bén quá thì nó ăn vô thịt, nhưng mà cái muỗng này thì đùi quá thì mình đổi cái muỗng khác. Mình cạo hết cái phần mềm, chứa luôn cả cái phần mà hạt á, mình cạo sạch ra. Và cái chiều dài, chiều ngang hay là cắt như thế nào á, là tùy theo cái hũ của bạn định xài. Nếu mà cái hũ dài thì mình để nguyên cả cái chiều dài của trái dưa, còn nếu mà cái hũ ngắn á, thì mình cắt ngắn ra. Và cái chiều rộng của nó cũng vậy, muốn để nguyên cũng được, mà nếu mà mình cắt càng nhiều á thì dưa nó dễ thấm hơn, nó dễ làm hơn, nhưng mà khi chắc vô hũ á, thì nó chiếm diện tích nhiều hơn, bởi vì có nhiều khoảng trống hơn. Chỉ đơn giản vậy, cái đó là tự nhiên thôi. Bây giờ mình đổi qua cái muỗng này, mình cạo cũng nhẹ nhàng chứ đừng có làm bầm trái dưa, bầm ở trong cái ruột đó. Nhưng mà cái phần mềm á là phải lấy hết ra, chứ không thì nó sẽ dưa bị mềm thì không có được ngon. Cái miếng dưa của mình làm ra nó phải giòn, không có bị nhũn chỗ nào hết. Thành ra mình kỹ từ cái ban đầu cho tới khúc cuối luôn. Đây mình cắt ra thêm một lần nữa, là coi như là cắt làm tư á, chiều dài. Các bạn nhớ là không xài thau, bình, tất cả những cái dụng cụ mình dùng trong khi muối dưa này bằng nhôm là không được. Nhôm là nó sẽ bị tác dụng với muối vôi, thành ra không có xài. Mình cắt tạm thời vậy, chứ lát mình cạo lại cho thiệt sạch. Không cần cạo vỏ. Ngày dưa này mà nó già thì nó có một cái lớp màng mỏng ở ngoài, mà nếu mà khi đã có màng mỏng như vậy là dưa gần chín thì đừng có chọn cái quả dưa đó. Bây giờ mình sắp thử vô cái thau này nó có vừa không. Nếu nó không vừa thì mình sẽ đổi qua cái thau to hơn khi mình ngâm vôi. Chắc không vừa, nhưng mà mình cũng sắp thử thôi. Bởi vì khi mình ngâm á, mình làm thế nào cho vôi nó phải thấm hết toàn bộ cái miếng dưa. Mình xài cái loại mà vôi làm dưa này. Nếu mà bạn không có cái loại vôi này á, thì các bạn có thể là xài vôi ăn trầu, vôi ăn nha, chứ không phải cái loại vôi khác. Vôi ăn trầu thì vôi ăn trầu thì nó có nước, nó là chất nhão á, thành ra có thể là nó nhiều hơn một chút. Ví dụ đây á, là mình dùng 1 lít nước là 2 muỗng canh vôi làm dưa Pickling là lam này, thì mình
đo nước để là chìm cho cái đống dưa 2 kg của mình á, thì mình cần tới 3 lít nước. 3 lít nước thì mình sẽ cần là 6 muỗng canh vôi. Mình trộn vô, mình khuấy cho nó đều. Xong rồi á, mình xóc dưa vô cái thau nhựa hay là thau gì đó mà đừng có không phải là nhôm là được. Mình sẽ ngâm nó 12 tới 24 tiếng đồng hồ. Nhưng mình á, thì cho bảo đảm mình ngâm tới 24 tiếng đồng hồ. Khi ngâm á, thì mình trở nó cỡ hồi nào rảnh thì mình trở nó mà ít nhất là 1-2 lần trong lúc ngâm để mà tại vì vôi này khi mình khuấy ra nhưng mà thực sự nó không có tan, nó còn lắng ở phía dưới á, thành ra mình phải là lật tới lật lui để cho chỗ nào nó cũng là có vôi thấm vô. Vôi này nó coi như là nó diệt khuẩn và nó cũng làm cho cái miếng dưa của mình chắc cứng hơn. Vì cái thau hồi nãy nó không có đủ cho nên mình sang qua cái thau này bự hơn, cũng là thau nhựa. Rồi mình lật như vậy đó, cỡ chừng mình thì cỡ 4-5 tiếng đồng hồ mình lật một cái. Hồi nào rảnh thì mình nhớ sực mình đang làm dưa thì mình xuống mình để cái chỗ mà mình đang dễ thấy thì mình lật nó. Mình lấy một cái thau khác hay một cái đĩa hay một cái gì bạn đè nó xuống để tất cả cái dưa nó nằm chìm ở trong nước vôi. Bạn thấy khi mình để đâu cũng được 10 tiếng đồng hồ thì nước vôi nó trong tại vì nó lóng xuống ở dưới, thành ra mình phải lật tới lật lui và khuấy ở dưới đáy nó lên đó. Bạn thấy mình làm vôi mà mình không có ngâm lắng nước trong nghe. Những cái vôi này là làm luôn, không cần lắng nước trong gì hết, bỏ thẳng vô luôn. Rồi sau 24 tiếng đồng hồ thì mình xả bỏ nước vôi đó. Mình xả là mình rửa từng miếng, mình lấy ra rồi mình đổ cái nước vôi nó đi. Rồi mình sẽ xả bỏ nước lạnh vô nữa. Rồi mình cũng rửa. Phải là rửa chứ còn nếu mà mình xả không mình chỉ xối nước lên miếng dưa thì có thể là có những cái chỗ mà ngóc ngách nó không có được sạch sẽ cái vôi. Khi mà mình rửa như vậy mình phải dùng tay mình mò nó chỗ nào mềm mềm thì mình cạo mình bỏ đi, để miếng dưa mình là nó luôn luôn là chỗ nào cũng cứng giòn hết. Mình đem ra vườn mình làm, bởi vì cái này xối rất là nhiều nước luôn. Mình cái thau to đó mình xối, mình rửa cho thiệt là kỹ đó, mình bóp cái tay của mình, nó chỗ nào mềm mềm là mình cạo nó đi. Rồi sau khi rửa xong rồi cũng dùng cái thau đó luôn, cái thau rửa sạch luôn, là mình đổ nước sạch vô, mình ngâm cho nó 3 giờ nữa. Khi bạn ngâm đụng trời mùa nắng, bây giờ thì vào mùa thu rồi thì không có sao, mình để chỗ mát mát đừng có để chỗ nóng. Bây giờ bắt đầu chuẩn bị vô nấu cái không nấu, đặc biệt bạn coi mình không có nấu nha. Mình dùng 2 lít nước, bởi vì mình đã đông rồi, mình biết nó cần khoảng 2 lít nước. Thì mình xài 200g muối hạt đó và 50g đường. Mình trộn, chỉ là trộn thôi, không cần nấu. Xong rồi mình để qua một bên. Dưa mà mình ngâm sau 3 tiếng đồng hồ mình rửa rồi. Cái hũ này cũng là, nếu mà tiệt trùng mình thấy không cần tiệt trùng, bởi vì mình cũng bỏ dưa vô mình chỉ rửa cho thật sạch, coi như là mình dồn nó trong kính là được. Mình sắp dưa vô. Bây giờ bạn có thể là sắp dưa vô nó không có vừa là, nhưng mà cứ an tâm, mình thêm một cái hũ nhỏ nữa, mình để bên lát mình khi ngâm này nó sẽ teo cái dưa lại rồi nó sẽ đủ. Sau khi sắp dưa rồi thì mình đổ cái hỗn hợp nó lên, nó ngập cái mặt dưa. Mình nhét sao mà để dưa nó vướng cái miệng hũ nó không nổi lên trên được. Thì mình chừa nó cỡ 1 cm, mình tạm thời mình đậy bằng cái chén. Mình ngâm cho nó là từ 6 tiếng đồng hồ hoặc là qua đêm. Thì mình ngâm qua đêm. Sáng hôm sau mình lấy cái bình mà mình ngâm đó, mình đổ hết nước ra, đổ cạn nước ra, và mình sẽ đổ cái nước vô trong cái nồi, cái nồi inox này là của Instant Pot. Bạn thấy mình ngâm 2 lít nước mà bây giờ nó ra 2 lít 3, thấy không? Nó lồi lên đó là 2 lít 3 đó.
cái mứt á. Mình sẽ nấu nó sôi lên. Bạn nấu cái nồi nào cũng được, không bắt buộc có phải là cái nồi Instant Pot, miễn cái nồi nào mà không phải nồi nhôm. Rồi nó sôi lên thì nó bọt rồi nó nổi lên, mình vớt cho nó sạch. Và nếu mà có thể thì mình nấu cho nó cạn lại 2 lít. Còn mình nấu mà lười biếng quá thì hơi lạc chút thì nó còn lại 2 lít 1, 2 lít 2 thì cũng được. Rồi mình dùng cái nước đó mình đổ lại cái bình mà mình đã đổ ra, thì cái dưa á, mình cũng nhét vô cho nó đầy luôn. Xong rồi mình sẽ cho vô 4 muỗng canh giấm. 4 muỗng canh giấm tương đương cỡ là 60g. Cái loại giấm ăn á là 5%, không có dùng cái loại mà nó chua hơn là tức 10%, 7-8%. Mình chỉ dùng cái giấm 5% thôi, cái giấm ăn thường của mình đó. Mình lấy cái cây đây mình chàng ở trên cái mặt của nó đó, đè cái nó xuống cho nó khỏi nổi lên thôi. Và cái nắp của mình đó là bằng kim loại, cho nên mình không muốn nó tiếp xúc với kim loại. Mình bọc cái giấy plastic lại, phần để cho nó kín, phần nữa là để cho nó lỡ muối đồ nó văng lên nó không dính cái nắp, chứ không thôi là bị rỉ sét cái nắp liền. Sau 10 ngày, đúng 10 ngày, còn mấy cái hũ nhỏ này là mình dư nước muối á, mình sẽ đi hái dưa mình làm thêm vô cái hũ này á, có 9 ngày mà nó vàng hơn là bởi vì mình xài cái nước dư của đó, nó chua sẵn rồi. Rồi mình khi mà mình thêm, mình đổ vô mình thêm tí giấm nữa, thành ra giấm cái hũ thứ hai này á là nó làm cho dưa mau vàng hơn nữa. Đó, bạn thấy nó dưa rất là giòn luôn á, vàng rực tự nhiên sau 10 ngày. Mà khi mà mình làm video này á, tức là 3 ngày sau mình mới làm, mình ăn xong mình chắc chắn là mọi thứ rồi mình làm thì 13 ngày thì bữa nay nó vàng hơn nữa, nó vàng rực lắm, đẹp lắm. Bạn ngó miếng nào miếng đấy, bạn thấy không, cái mặt cái nước vẫn trong ha, cái mặt không hề có đóng cái lớp mà trắng, không hề nghe mùi khú. Mình lấy cái này mình kho thịt á, không cần gọt vỏ nghe, cái vỏ này mình để nguyên đó mình kho thịt luôn, nó rất là ngon luôn. Ăn mình có thấy cái vị, mới đầu vô mình thấy vị mặn, sau đó có vị chua, rồi nó có cái vị ngọt tự nhiên ở phía trong á. Như vậy mình đã thành công với cái công thức này là do mình tự nghĩ ra. Mình làm sau những cái, đây là lần đầu tiên, mà đặc biệt đây là lần đầu tiên mình làm dưa gang, mà mình tổng hợp những kinh nghiệm mình qua cái nấu ăn của mình đó, những kiến thức mình có để mình làm ra công thức này. Nếu mà các bạn làm theo đúng y chang của mình, bảo đảm các bạn sẽ rất là hài lòng với cái miếng dưa của bạn làm ra. Công thức này không những chỉ cho dưa gang, bạn có thể ứng dụng qua dưa leo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.